Good morning. Good morning, teacher. What's your name? My name is Susday. សួស្តីមានអាយុប៉ុន្មានឆ្នាំហើយកូន Ram Slam. ថ្ងៃនេះសួស្តីឡើងមកបង្ហាញសមត្ថភាពតខ្លួនរបស់កូនដើម្បី spell ពាក្យ How do you spell egg? I spell A. How do you spell apple? Apple, I spell A. How do you spell dog? Dog, I spell DOG. How do you spell ball? Ball, I spell BALL. ជាចុងបញ្ចប់កូនត្រូវច្រៀងចម្រៀងមួយបទដើម្បីផ្ញើជូនដល់ប៉ាម៉ាក់យាយតានិងមិត្តភ័ក្តិកូនស្ដាប់កំសាន្តទាំងអស់គ្នាចាប់ផ្ដើម Star the star be a sap by the PU yeah. Me say chú chôm mình mẹ. Me say chú chôm mình mẹ. Tất đèn ạc nè xóm xốp xẻ rồi. Tra con một chân rồi hăng cái kinh có phà. Chờ mơ in sinh. Đôi rê tất tivi máu tiệt. Đôi rê tất tivi máu tiệt. Pre sản phiệt đa nê sản dư. Pre sản phiệt đa nê sản dư. អូហូសួស្តីពិតជាឆ្លាតមែន Thank you, teacher. Yes thank you